không có pháo hoa rực rỡ, không có sân khấu hào nhoáng, không có tiếng nhạc vang dội át đi nhịp tim, chỉ có ánh đèn dịu dàng, không gian đủ yên tĩnh và một bó hoa hồng đỏ thắm được Tiêu Chiến nâng niu trong tay. Từng cánh hoa như mang theo cả những tháng năm lặng lẽ mà anh đã cất giữ trong lòng. Tiêu Chiến đứng đó, không nói ngay, anh nhìn Dương Tử rất lâu, ánh mắt không né tránh, không che giấu. Đó là ánh nhìn của một người đã suy nghĩ đủ nhiều, đã do dự đủ lâu và cuối cùng chọn bước tới. Bó hoa hồng trong tay anh không phải kiểu sắp xếp cầu kỳ, nhưng mỗi bông đều tươi mới, đỏ rực giống như cảm xúc mà anh dành cho người con gái đang đứng trước mặt mình. Dương Tử thoáng sững lại, cô chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, chỉ cảm nhận được không khí xung quanh bỗng trở nên khác lạ, như thể thời gian đang chậm lại từng nhịp. Khi Tiêu Chiến bước thêm một bước, quỳ xuống, mọi thứ dường như dừng hẳn, không phải vì hành động ấy quá bất ngờ, mà vì nó quá chân thành. Anh không vội vàng, không kịch tính, chỉ chậm rãi đặt bó hoa hồng trước mặt Dương Tử, rồi ngẩng lên nhìn cô, giọng nói trầm nhưng rõ ràng, mang theo sự run nhẹ mà anh không hề che giấu. Anh nói rằng mình không giỏi nói lời hoa mỹ, cũng không chắc bản thân có thể cho cô một cuộc sống hoàn hảo, nhưng anh chắc một điều, rằng từ nay về sau, mỗi niềm vui hay mệt mỏi, anh đều muốn là người ở bên cạnh cô đầu tiên. Dương Tử đứng đó, tay khẽ che miệng, ánh mắt cô run run, không phải vì bất ngờ, mà vì xúc động. Cô nhìn bó hoa hồng, nhìn Tiêu Chiến, rồi nhìn lại chính mình trong khoảnh khắc ấy.